Tăng Thanh Hà, Đông Nhi lặn lội xuống tận Tiền Giang viếng đám tang Stylist Mì Gối. Ai cũng lặng lẽ thương xót cho sự ra đi của một người trẻ đầy tài năng như Stylist Mì Gối. Mì Gối là cái tên khá lạ tai với nhiều người, nhưng đối với những tín đồ mộ điệu thời trang xanh sỏi, anh chàng này không phải là gương mặt quá xa lạ. Mì Gối hay Trần Tiến Đạt sinh năm 1991, từng có một khoảng thời gian dài cộng tác cùng tạp chí thời trang. Anh cũng là người cố vấn và tạo dựng thành công hình ảnh cho các nghệ sĩ lớn như Trương Ngọc Ánh, Mỹ Linh, Lý Nhã Kỳ, Hennie, Đồng Nhi và Tóc Tiên. Hôm 18 tháng 5, Mì Gối đột ngột qua đời vì căn bệnh viêm phổi. Khi vừa biết tin này, hàng loạt các sao Việt bàng hoàng, thậm chí có người không dám tin và bị sốc vì chỉ vừa gặp anh vào vài ngày trước. Đến sáng ngày 19 tháng 5, tang lễ của anh đã được thực hiện tại quê nhà Tiền Giang. Từ rất sớm, khá nhiều nghệ sĩ đã xuống tận nơi này để thắp hương, đưa tiễn một người trẻ đầy tài năng của làng giải trí Việt về với đất trời. Tăng Thanh Hà âm thầm đi xuống tận nhà Mì Gối để đưa tiễn anh, cô xúc động khi thấy di ảnh của nam stylist. Trên trang cá nhân, Tăng Thanh Hà nghẹn ngào, em ra đi thật rồi Mì ơi. Đông Nhi bật khóc nức nở khi đứng trước linh cữu của một người đồng nghiệp thân thiết, anh từng hỗ trợ hình ảnh cho nữ ca sĩ xuyên suốt thời gian vừa qua. Ông Cao Thắng Sông Lung cũng bàng hoàng vì sự ra đi này. Phạm Quỳnh Anh đến viếng và ngồi lặng lẽ ở đám tang. Nữ ca sĩ không thể giấu được cảm xúc trước sự ra đi này. Hennie là người đến đám tang sớm nhất. Được biết, mọi trang phục hình ảnh của cô từ lúc đi thi Hoa hậu Hoàn Vũ cho đến nay đều do một tay Mì Gối chuẩn bị. Cô khóc nức nở khi nghĩ về người anh của mình. Người mẫu Trang Trần chia sẻ cả hai chơi chung với nhau ngoài đời. Cô xuống đám tang để thắp hương cho Mì Gối. Stylist Mì Gối từng cộng tác với nhiều nghệ sĩ nổi tiếng. Anh qua đời vì tràn dịch màng phổi, hưởng dương 27 tuổi. Linh cữu của Stylist Mì Gối sẽ được hỏa táng vào 11 giờ trưa ngày 20 tháng 5 hôm nay tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.